Hello. Hello. Và lâu quá rồi không trở về Việt Nam, không biết là bạn khỏe hay không? Vô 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 vô. Nghe nói Cà Mau xa lắm, ở cuối cùng ban đồ Việt Nam. Ngài đi đường xa không tới, về để nói với nhau mấy lời. Rồi mái chèo trong ấm đông, đêm trắng kiếm tới chợ cả. Người Cà Mau dễ thương vô cùng. Về cái nước đồng giới, okay. Nghe ai ru câu ơi hồi. Thương em đừng để duyên em nỡ làng. Tội nghiệp ghê nghe rắc giòn con tim tôi. Chừng nào về năm canh một lần về U Minh, nghe mũi kêu nhớ rừng Cà Mau. Cà Mau là ở đâu vậy chị? Ở Cà Mau. Mày bố với Cà Mau em lớn, tuy út mà xưa sợ cái đẹp xinh. Cà Mau vì không khó mà chỉ khó bắt trong trăm đò. Về Cà Mau là thấy thương anh đã rồi. Hôm nay Lê Giang được thân hành được biết anh đang ở đâu à? Anh ở bên Cali, anh là Jessica. Em không phải là Lê Giang. Dạ. Em chính là Jennifer. Dạ Jennifer. Ôi đâu? Nãy chú biết du. Nãy chú biết du năm ấy anh đã sủa cái neo trên mà mất cái bóng đúng không? Vô nhạc, vô nhạc. Xong. Mày có về nhạc. Bóng chạm thoáng đường người thương. Chuyển qua bài khác rồi đó. Đúng là bài này quá. Ok ok. Mọi người rất là nhiều. Bye bye mọi người, xin chào. Bye bye vậy đó. Mình nói tiếng Anh là mình phải nói như vậy á. Ok ok, sorry sorry sorry. You in Việt Nam you like? Ở Việt Nam you thích không? Thích like Việt Nam. Very good hả? Very good Việt Nam. Yeah. You food Việt Nam ok? Ok. You in Việt Nam how long? How long ở bao lâu á? Bởi vậy thì Jessica đọc tiếng Anh chút xíu. Ok, Jessica bị ngu tiếng Anh mà cứ hỏi Jessica hoài. Tiếng Anh không biết. Jessica có ca bài gì không nào? Không, Jessica không hát. Bên gì đó có hát hay không? Bài gì mẹ? Hả? You want? Nhạc đẻ đi nha. Nhạc đẻ đi. Nhạc đẻ đi, nhạc nhảy rồi đi. Ok. Cắt đôi nối sầu hả? Ok, cắt đôi nối sầu. Em buông tay nên cắt đôi nối sầu. Cái gì nè? Ô, you like này. Ok, là sing song. Sing đi mẹ. Sing. Mày sing. Nhạc nhỏ ha. Hey. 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 Jennifer. Yeah. Thở. Ok, mở tắt. Wow, Nguyễn Tu, thank you Nguyễn Tu. Hey. Family morning. Very like karaoke. mời Jessica, Jennifer. Jessica, Jennifer. Okay. Very happy today. Okay. Good. I think 100. Okay. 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 Goodbye. Goodbye. Goodbye mọi người, goodbye mọi người. Jessica ngủ, Jessica mệt trưa rồi. Bye bye mọi người, cảm ơn mọi người theo dõi Jessica cuộc sống bên Mỹ nha. Bye bye. Bye bye rồi, Jessica bye bye mọi người. Mệt quá. Chèo sông ông đông, đêm trắng kia tới chợ Cà Mau. Xuồng nghe ngày đêm không ngừng, người Cà Mau về thương vô cùng. Về cái nước đầm dơi, nghe ai rủ câu ơi hồi. Thương em đều duyên lỡ thời, tội nghiệp ghê ghê sắc xe con thiệt tôi. Chừng nào về năm căn, nhớ nhau qua lại cũng gần. Một lần về U Minh, nghe mùi cao nhớ rừng Cà Mau. Mai mốt Cà Mau em lớn, tuy út mà sữa son đẹp hơn. Cà Mau đường đi không khó, mà chỉ khó qua sông vắng đò. Em đứng mình lên một hướng, duyên dáng ơi thật là ngàn phương. Cà Mau mặc thêm màu mới, về Cà Mau đâu thấy thương em rồi. Quá trời, tập 2 làm gì nữa, đem lên diễn thôi. Hey! Gió xuân bay về Cà Mau. Xuân lơ bóng tàn khoảng đường hồi hương. Hát là hát mà xê hoài. Anh đến rừng U Minh, anh cảnh quang bao tình, cảnh quang bao tình. Khung trời đẹp xinh, khung trời đẹp xinh. Lá hoa điểm tô trời xuân. Chúng mình về chung nắng canh, cùng mà lắng nghe khúc ca bình minh. Tiếng hò chiều dâng xa đưa, dòng sông trôi nước sông con đò. Để chúng mình giá từ cùng nhau, lối bao ơn tình thương trời Cà Mau. Về cái nước đầm dơi, nghe ai rủ câu ơi hồi. Thương em đừng để duyên lỡ thời, tội nghiệp ghê nghe sắc sẽ con tim tôi. Chừng nào về năm một lần về U Minh, nghe mùi kéo nhớ rừng Cà Mau. Cà Mau em lớn tuy dài. Hát đúng rồi. Đường đi không có, có sông vắng đò. Cả các mẹ mình có một mình hết luôn. Giang ơi lạnh là ngàn tường. Cà Mau sắp hết rồi, Hello mọi người, lại là anh Dương Lâm Đồng Nai đây. Mọi người ơi, mọi người nhớ subscribe kênh YouTube của Lâm nha. Bởi vì kênh YouTube của Lâm có rất là nhiều clip hài hước vui nhộn, cười bể cái bụng bầu. Còn cần chờ gì nữa, subscribe kênh YouTube của Lâm. I love you mọi người, cảm ơn mọi người. Anh Dương Lâm Đồng Nai đã chinh phục ước mơ đời mình. Anh Dương Lâm Đồng Nai đã cho đời càng thêm sướng vui. Muốn sướng muốn vui hãy subscribe kênh YouTube của Lâm. Yeah.